Chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự quốc tế ngày 8 tháng 9. Trong bản tin ngày hôm nay, FPNC xin chuyển đến quý vị những tin tức nổi bật sau. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Uông Vân Bân vừa cho biết hôm 7 tháng 9, Ngoại trưởng Vương Nghị sắp có chuyến thăm chính thức đến Việt Nam theo lời mời của Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh và Bộ trưởng Ngoại giao Việt Nam Bùi Thanh Sơn. Căng thẳng giữa Trung Quốc và Đài Loan tiếp tục leo thang. Trung Quốc mới đây lại gây khó dễ khi Đài Loan muốn hợp tác kinh tế trong khu vực. Không chỉ uy hiếp về mặt kinh tế ngoại giao, Bắc Kinh còn liên tục thực hiện chiến lược vùng xám, cử các chiến đấu cơ lâm le vùng nhận dạng phòng không của Đài Loan. Những động thái hung hăng này khiến hòn đảo tăng mức ngân sách đầu tư cho lực lượng không quân lên gần 10%. Trước âm mưu bành trướng của Bắc Kinh, cựu chuẩn đô đốc Philippines đã kêu gọi ba bên, Nhật Bản, Đài Loan và Philippines hợp đồng tác chiến để chống lại Trung Quốc. Một số tin tức đáng chú ý khác. Taliban công bố chính quyền mới. Chính phủ Venezuela và phe đối lập đã tìm được tiếng nói chung. Thủ tướng Canada bị đám đông phản đối vaccine, ném sỏi vào người. Tất cả diễn biến mới nhất trên toàn cầu sẽ được FPNC chuyển đến quý vị trong bản tin ngay sau đây. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Uông Vân Bân vừa cho biết hôm 7 tháng 9, Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị sắp có chuyến thăm chính thức đến Việt Nam theo lời mời của Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh và Bộ trưởng Ngoại giao Việt Nam Bùi Thanh Sơn. Được biết, ông Vương Nghị và Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh sẽ đồng chủ trì cuộc họp lần thứ 13 của Ủy ban Chỉ đạo Hợp tác song phương Việt Trung. Hồi tháng 4 vừa qua, Bộ trưởng Bùi Thanh Sơn đã có cuộc điện đàm với người đồng cấp Trung Quốc. Hai nhà lãnh đạo đã khẳng định hai nước sẽ tăng cường giao lưu hợp tác kinh tế, thương mại song phương trong thời gian tới. Đồng thời, đôi bên cũng hoan nghênh tinh thần kề vai sát cánh vượt qua đại dịch Covid-19. Trong đó, hai nước cùng nhau chia sẻ vật tư y tế, nguồn vaccine và kinh nghiệm phòng chống dịch bệnh. Trong cuộc hội đàm, Bộ trưởng Bùi Thanh Sơn đã ngỏ lời mời Ngoại trưởng Vương Nghị đến thăm Việt Nam vào thời gian thích hợp. Được biết, bên cạnh Việt Nam, ông Vương cũng sẽ có chuyến thăm đến Campuchia, Singapore và Hàn Quốc ROK từ ngày 10 đến ngày 15 tháng 9 sắp tới. Ở một diễn biến khác, căng thẳng giữa Trung Quốc và Đài Loan tiếp tục leo thang. Trong khi hòn đảo này ra sức gia tăng sự hiện diện trên trường quốc tế, thì Bắc Kinh liên tục tung ra các màn răn đe. Hôm 7 tháng 9, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Uông Vân Bân đã khẳng định Đài Loan phải tuân thủ nguyên tắc một Trung Quốc nếu muốn tham gia hợp tác kinh tế với các nước trong khu vực. Cụ thể gần đây, một số nhà hoạch định chiến lược Đài Loan cho rằng hòn đảo này nên xúc tiến tham gia Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương, gọi tắt là CPTPP. Đáp lại tuyên bố trên, ông Uông tái khẳng định Đài Loan là một khu vực của Trung Quốc và việc hòn đảo tham gia vào bất kỳ tổ chức hợp tác kinh tế nào trong khu vực cũng phải đảm bảo thực hiện trên cơ sở nguyên tắc một Trung Quốc. Chúng tôi kiên quyết bác bỏ mọi thỏa thuận có liên quan đến chủ quyền và mang tính chất chính thức giữa bất kỳ quốc gia nào với khu vực Đài Loan. Quan điểm của Trung Quốc về vấn đề Đài Loan là nhất quán và rõ ràng, ông nói. Không chỉ uy hiếp về mặt kinh tế ngoại giao, Bắc Kinh còn liên tục thực hiện chiến lược vùng xám, cử các chiến đấu cơ lâm le vùng nhận dạng phòng không ADIZ của Đài Loan. Những động thái hung hăng này đã khiến cho hòn đảo tăng mức ngân sách đầu tư cho lực lượng không quân lên gần 10%. Được biết, lực lượng không quân Đài Bắc đã đề xuất khoản chi 29,2 tỷ Đài tệ, tương đương 1 tỷ đô la Mỹ trong năm tài chính 2022 để mua sắm trang thiết bị và bảo dưỡng cho máy bay quân sự, tăng 9,8% so với năm nay và tăng 56% kể từ năm 2016 khi nhà lãnh đạo Thái Anh Văn nhậm chức. Các quan chức trong lực lượng không quân Đài Loan cho biết, ngân sách bảo trì thường được đưa lên trước kế hoạch 2 năm. Tuy nhiên, chúng phải thay đổi bởi tần suất gia tăng các lần xâm nhập của máy bay quân sự thuộc Quân đội Giải phóng Nhân dân Trung Quốc PLA trong vài năm qua. Các quan chức tiết lộ, chi phí điều khiển máy bay phản lực đáp trả các chiến đấu cơ của PLA lên tới ít nhất là 1 triệu Đài tệ mỗi giờ, bao gồm chi phí nhiên liệu, bảo trì và các hoạt động khác. Hôm 7 tháng 9, nhà phân tích Su Jun thuộc Viện Nghiên cứu Phòng vệ và An ninh Đài Bắc cho biết, việc tăng kinh phí là cần thiết để duy trì hiệu suất hoạt động của các máy bay chiến đấu trên đảo nhằm đối phó với các cuộc xâm nhập của không quân PLA. Ông nói, lực lượng không quân cũng cần mua các trang thiết bị và cơ sở vật chất mới cho máy bay của mình để đảm bảo rằng đội bay luôn đạt được năng lực chiến đấu tốt nhất. Theo cơ quan phòng vệ Đài Loan, cho đến nay PLA đã thực hiện khoảng 435 lần xuất kích vào ADIZ của Đài Loan. Hôm 5 tháng 9 vừa qua, có ít nhất là 19 máy bay quân sự của Trung Quốc đã tiến vào vùng nhận dạng phòng không Tây Nam của hòn đảo, đánh dấu lần xâm nhập thứ 4 trong tháng 9. Cụ thể, 10 máy bay tiêm kích J-16 và 4 tiêm kích S-30, 4 máy bay ném bom tầm xa H-6 và 1 máy bay chống ngầm Y-8 đã xâm nhập vào không phận Đài Loan từ phía Tây Nam hòn đảo, trước khi áp sát quần đảo Baratat, cách Đài Bắc 850 km. Ngay lập tức, không quân Đài Loan đã điều động các chiến đấu cơ để cảnh báo và ngăn chặn máy bay Trung Quốc,
trong khi các hệ thống tên lửa đất đối không được triển khai để đánh chặn từ xa. Trong cuộc chiến chống lại âm mưu bành trướng của Trung Quốc, Đài Loan không hề đơn độc. Hòn đảo đã nhận được rất nhiều sự ủng hộ từ quốc tế. Mới đây, cựu chuẩn đô đốc Romeo Chuong, chánh thanh tra Hải quân Philippines, đã kêu gọi ba bên, Nhật Bản, Đài Loan và Philippines hợp đồng tác chiến để chống lại Trung Quốc. Ông cho rằng, an ninh của Đài Loan, Nhật Bản và Philippines có mối liên hệ chặt chẽ với nhau. Eo biển Ba Sĩ là khu vực quan trọng nhất đối với Philippines, trong khi vùng biển xung quanh gần quần đảo Senkaku cũng là điểm trọng yếu của Nhật Bản. Đài Loan là liên kết trung tâm giữa chuỗi đảo đầu tiên với nhau. Do đó, việc tham gia vào các cuộc tập trận chung không phải là một lựa chọn mà là sự thiết yếu. Đài, Nhật, Philippines không thể nào chống lại âm mưu bành trướng của Trung Quốc vào các vùng biển nằm giữa ba nước, trừ khi cả ba nước chung sức, ông nói. Ông cũng bày tỏ nghi ngờ Mỹ có thể đơn thương độc mã đối đầu với Trung Quốc, do đó các nước trong khu vực phải liên kết với nhau để đảm bảo tính toàn vẹn chuỗi đảo duy nhất. Vị cựu đô đốc đã kêu gọi Đài Loan, Nhật Bản và Philippines thiết lập các cơ chế hợp tác quân sự hàng hải chung để có thể sớm chuẩn bị cho một cuộc chiến lược tác chiến tổng hợp. Học giả Quan Chundan tại Học viện Nghiên cứu Phòng vệ và An ninh của Đài Loan đã chỉ ra rằng Nhật Bản và Philippines đã từng tổ chức các cuộc tập trận quân sự chung. Ông ủng hộ việc đôi bên tăng cường hợp tác bảo vệ an ninh khu vực. Điều này có ý nghĩa vô cùng to lớn trong việc duy trì hòa bình và ổn định của Đài Loan, cũng như Nhật Bản và Philippines. Bên cạnh đó, Đài Loan cũng nhận được sự ủng hộ của các quốc gia châu Âu, điển hình là Litva và mới đây là Ba Lan. Cụ thể, Ngoại trưởng quốc gia Trung Âu Zbigniew đã lên án màn trả đũa khắc nghiệt của Trung Quốc lên Litva và tuyên bố ủng hộ chủ quyền của hòn đảo. Đáp lại hôm 7 tháng 9, Cơ quan Ngoại giao Đài Loan đã bày tỏ cảm kích trước sự ủng hộ to lớn từ Ba Lan. Cụ thể, trong chuyến thăm đến Litva hôm 6 tháng 9, ông Rao đã cho rằng các đòn trừng phạt mạnh tay của Trung Quốc đối với Litva là hoàn toàn không hợp lẽ phải. Vị Ngoại trưởng nhấn mạnh, lập trường của Ba Lan với Trung Quốc và các vấn đề xuyên eo biển không hề thay đổi. Mặc cho thực tế là các nước trong Liên minh châu Âu khác đang bắt đầu xem xét lại quan hệ của họ với Trung Quốc. Đáp lại, phát ngôn viên Cơ quan Ngoại giao Đài Loan Âu Giang An khẳng định, Đài Loan và Ba Lan là những đối tác vững chắc cùng chia sẻ các giá trị chung về tự do và dân chủ. Bà nói thêm rằng, hai nước đã ký tổng cộng 22 thỏa thuận cho đến nay. Bà cho biết, với tư cách là một thành viên của cộng đồng dân chủ toàn cầu, Đài Loan vô cùng biết ơn Ba Lan đã quyên góp vaccine cho hòn đảo và xem đây là hành động thể hiện tình đoàn kết giữa hai bên. Bất chấp sức ép từ Trung Quốc, bà Âu nhấn mạnh, Đài Loan sẽ tiếp tục khẳng định chủ quyền và độc lập với thế giới. Chỉ có người Đài Loan mới có quyền quyết định tương lai của mình và Trung Quốc chưa bao giờ cai trị Đài Loan, bà nói. Nữ phát ngôn viên cũng cho biết, Đài Loan đã và đang tích cực tham gia đóng góp cho cộng đồng quốc tế. Đây là thực tế không thể phủ nhận. Trong tương lai, Đài Bắc sẽ tăng cường sự hiện diện trên trường quốc tế theo nhiều cách, hợp tác với các đối tác dân chủ trong cộng đồng dân chủ toàn cầu. Được biết, từ khi Litva cho phép hòn đảo mở văn phòng đại diện lấy tên là Văn phòng đại diện Đài Loan, quốc gia Baltic đã nhận về không ít sóng gió từ Bắc Kinh. Trung Quốc đã triệu hồi đại sứ của mình ở Vilnius và yêu cầu Litva làm điều tương tự. Chuyển sang một số tin tức đáng chú ý khác. Sau khi tuyên bố chiếm giữ thung lũng Panjshir, thống nhất đất nước, hôm 7 tháng 9, Taliban đã công bố chính phủ mới của Afghanistan với toàn các gương mặt chủ chốt của lực lượng này. Trong buổi họp báo ở Kabul, phát ngôn viên Taliban Zabihullah Mujahid cho biết, ông Mullah Hassan Akhund, một cộng sự thân cận với người sáng lập quá cố của phong trào Mullah Omar, sẽ giữ vị trí quyền thủ tướng. Ông Mullah Abdul Ghani Barada, người đứng đầu văn phòng chính trị của phong trào, được bổ nhiệm làm phó thủ tướng. Ông Sarajuddin Haqqani, con trai của người sáng lập mạng lưới Haqqani, bị Hoa Kỳ chỉ định là tổ chức khủng bố, sẽ là tân Bộ trưởng Nội vụ mới. Ông Mullah Mohammad Yaqub, con trai của Mullah Omar, đã được bổ nhiệm làm Bộ trưởng Quốc phòng. Hiện vẫn chưa rõ vai trò của ông Mullah Habatullah Akhundzada, thủ lĩnh Taliban trong bộ máy chính quyền mới là gì. Người này đã biến mất một cách bí ẩn kể từ sau khi chính phủ được phương Tây hậu thuẫn sụp đổ và Taliban chiếm giữ Kabul vào tháng trước. Việc bổ nhiệm các vị trí lãnh đạo lâm thời đều là người của Taliban cho thấy không có sự bất kỳ nhượng bộ nào từ phía Taliban trước các cuộc biểu tình đang nổ ra dữ dội ở Kabul. Từ khi nắm quyền, Taliban đã nhiều lần tìm cách trấn an người dân Afghanistan và quốc tế rằng họ sẽ không ngựa quen đường cũ độc đoán, tàn bạo như cách đây 2 thập kỷ. Lực lượng này đã cam kết sẽ tôn trọng các quyền cơ bản, cho phép phụ nữ và trẻ em gái được đi học, đi làm. Tuy nhiên, Mỹ và phương Tây cho rằng đây chỉ là những lời hứa suông và sẽ xem xét có công nhận lực lượng này hay không thông qua hành động thực tế của Taliban. Được biết, sau khi chính quyền Biden tuyên bố chấm dứt hoạt động quân sự kéo dài 20 năm của Washington ở Afghanistan và khởi động đợt rút quân, Taliban đã đẩy nhanh đà tấn công và đánh bại lực lượng chính phủ do Mỹ hậu thuẫn. Vào ngày 15 tháng 8, các chiến binh Taliban tràn vào Kabul mà không gặp phải bất kỳ sự kháng cự nào và giành quyền kiểm soát thủ đô của Afghanistan trong vòng vài giờ.
Tổng thống Afghanistan Ashraf Ghani đã từ chức để ngăn chặn bất kỳ cuộc đổ máu nào và sau đó đã bỏ trốn khỏi đất nước. Hôm 6 tháng 9, các đại diện của chính phủ Venezuela và phe đối lập cho biết đôi bên đã đạt được vài thỏa thuận trong các cuộc đàm phán ở thủ đô Mexico, như một phần của nỗ lực giải quyết cuộc khủng hoảng kéo dài ở đất nước từng trải qua một thời thịnh vượng. Trong một tuyên bố chung sau cuộc đàm phán từ ngày 3 đến ngày 6 tháng 9, các bên cho biết nội dung thỏa thuận xoay quanh các vấn đề kinh tế xã hội, trong đó chú trọng vào việc giải quyết hậu quả do Covid-19. Cùng với đó là vấn đề tranh chấp lãnh thổ liên quan đến nước láng giềng Guyana. Được biết, các cuộc đàm phán trước đây đều đi vào ngõ cụt. Tuy nhiên, những buổi đối thoại hiện tại với sự tham gia của Na Uy, Hà Lan, Nga, Bolivia và Thổ Nhĩ Kỳ đã tiến triển tích cực hơn. Đại diện chính phủ và phe đối lập cho biết, nội dung thỏa thuận về quyền rút vốn đặc biệt với Quỹ tiền tệ quốc tế IMF và sẽ tiếp tục đề cập trong vòng đàm phán tiếp theo. Hai bên đã bắt đầu các cuộc đàm phán căng thẳng tại thủ đô Mexico từ tháng trước. Ông Jorge Rodriguez, Chủ tịch Quốc hội Venezuela và là trưởng đoàn đàm phán của chính quyền Tổng thống Nicolás Maduro, cho biết sau khi đạt được những thỏa thuận sớm trong vòng đàm phán, đại diện hai bên sẽ quay trở lại bàn tại Mexico vào cuối tháng. Được biết, các cuộc đàm phán diễn ra sau hơn 2 năm, phe đối thủ chủ trương lật đổ Tổng thống Maduro vì cho rằng ông này là nhà độc tài, vi phạm nhân quyền khi đàn áp những người bất đồng quan điểm, đặc biệt là cáo buộc Tổng thống đương nhiệm đã gian lận trong cuộc bầu cử năm 2018. Một đoạn video đã ghi lại nhiều vật trông giống như sỏi trắng đã được ném thẳng vào Thủ tướng Canada Justin Trudeau và các vệ sĩ của ông vào hôm 6 tháng 9, giữa lúc ông này đi chiếc xe buýt vận động tranh cử của mình ở London, Ontario. Phía trước Thủ tướng là một đám đông hò hét phản đối vaccine COVID-19. Một đoạn video do phóng viên Abigail Pierman của Global News TV đăng trên Twitter còn cho thấy ông Trudeau có thể đã bị đánh vào vai và bị ném hạt bí vào người. Trước đó, ông Trudeau đã công kích nhà lãnh đạo đảng bảo thủ Erin O'Toole về các kế hoạch tiêm vaccine sai lệch và cho rằng chính ông O'Toole đã kích động đám đông giận dữ chống lại vaccine. Được biết, khoảng 74% người Canada đủ điều kiện đã được tiêm chủng đầy đủ. Tuy nhiên, nước này đang đối mặt với đợt bùng phát dịch thứ tư, chủ yếu là từ những người chưa được tiêm chủng. Được biết, Đảng Tự do đã hủy một sự kiện vào cuối tháng trước vì lo ngại về an toàn liên quan đến những người biểu tình phản đối vaccine. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin chào và hẹn gặp lại ở các bản tin sau.